So the Lord of the of sentient beings, the great protector of sentient beings to protect from suffering of samsara, Avalokiteshvara, the great Bodhisattva, we have faith in him, we believe in him, we try to follow his wisdom, his compassion, and his teachings. Thầy nói rằng Đức Quán Thế Âm Bồ Tát ngài là bậc bảo hộ cho tất cả hữu tình chúng sinh, đấng che chở vĩ đại cho hết thảy hữu tình chúng sinh khỏi đau khổ của luân hồi. Đức Avalokiteshvara chính là vị Đại Bồ Tát. Chúng ta có đức tin nơi ngài và chúng ta làm theo tấm gương của ngài. Chúng ta học theo hành đại bi của ngài, chúng ta học theo trí tuệ của ngài và chúng ta học theo những lời dạy của ngài. Avalokiteshvara, he who sees in all directions. His wisdom sees all phenomena, the nature of the phenomena, all phenomena. His wisdom, his compassion sees all sentient beings as his own sons or daughters. Great Bodhisattva Avalokiteshvara is my father, is my teacher, is my protector. That's how we understand about Avalokiteshvara, and that's how we have faith in Avalokiteshvara. Đức Quán Thế Âm Bồ Tát, ngài là đấng có thể nhìn suốt 10 cõi. Ngài là đấng có thể nhìn thấu rõ, biết tất cả vạn pháp trong vũ trụ. Ngài là đấng rõ biết chân tánh của vạn pháp trong vũ trụ. Và tâm đại bi của ngài dõi nhìn hết thảy hữu tình chúng sinh và thấy hết thảy hữu tình chúng sinh là con ruột của ngài, là con trai con gái của ngài. Đức Quán Thế Âm Bồ Tát, Đại Bồ Tát, Quán Thế Âm Bồ Tát là cha của chúng ta. Chúng ta nên cầu nguyện như vậy. Ngài là cha của con, ngài là mẹ của con, ngài là đạo sư của con, ngài là bậc che chở cho con. Ngài thầy dạy rằng đó là cách mà chúng ta cần phải hiểu về Đức Quán Thế Âm và chúng ta cần phải có lòng tin nơi Đức Quán Thế Âm. To develop bodhicitta, we need to develop great compassion first. To develop great compassion, we need to develop renunciation first. To develop renunciation, we need to understand the nature of samsara and the situations of sentient beings in samsara, and also the qualities of nirvana and the power of dharma. Only understanding all of these can bring us renunciation into our mind.
Thầy nói rằng để phát triển bồ đề tâm, để phát khởi được bồ đề tâm thì trước hết chúng ta phải phát triển tâm bi mẫn, tâm từ bi. Để phát triển được tâm bi mẫn, chúng ta cần phải phát được hành xả ly, chúng ta cần phải tu hành xả ly tâm xuất thế. Và để có được hành xả ly, có được tâm xuất thế thì chúng ta phải hiểu được bản chất của luân hồi, chúng ta phải hiểu được bản chất của vạn pháp trong luân hồi, chúng ta phải hiểu được các phẩm chất, các phẩm tánh bất khả tư nghì của niết bàn, và chúng ta phải có hiểu được, phải có lòng tin vào sức mạnh bất khả tư nghì của pháp bảo. Chỉ khi có được những sự hiểu biết như vậy thì chính cái sự hiểu biết này sẽ giúp cho chúng ta phát được hành xả ly, có được tâm xuất thế ở trong tâm của mình. We believe in cause and effect, of course, as a Buddhist person. Cause and effect, that's a nature of phenomena, nature of things. Because things have to arrive from their causes and conditions. They cannot appear without enough causes and conditions. They have to depend on causes and conditions. Therefore, everything is naturally depend on cause and effect. Therefore, everything is cause and effect. Therefore, everything is karma. To understand that reality, we need to study. We need to hear about these things, teachings, to teach how things exist, how things can arrive or can appear, can exist. Only through studying we are able to think correctly of things. Only think correctly, there's a way to meditate on the reality. To go through these three principal activities, only then there is an opportunity for us to develop renunciation, to have real renunciation. Thầy nói rằng là ngày tu Phật giáo chúng ta tin vào nhân và quả. Nhân và quả đó là bản tánh của tất cả vạn pháp. Bởi vì vạn pháp trong thế gian này hiện khởi là do phải có hội đủ nhân và duyên. Nếu không có hội đủ nhân và duyên thì không có pháp nào có thể khởi hiện được. Vì vậy thầy nói rằng vạn pháp trong thế gian này muốn khởi hiện, muốn tồn tại thành trụ hoại diệt thì có được đầy đủ, có hội đủ nhân và duyên. Và như vậy chúng ta thấy rằng bản tánh của vạn pháp là như vậy. Vạn pháp trong thế gian đều phụ thuộc vào nhân và quả. Hay nói cách khác là vạn pháp trong thế gian đều là nghiệp. Vạn pháp trong thế gian là nhân và quả. Vạn pháp trong thế gian là nghiệp. Nếu như chúng ta hiểu được điều này thì chúng ta sẽ hiểu được bản chất của vạn pháp. Và thầy nói rằng chúng ta phải nghe rất nhiều giáo lý của Đức Phật dạy để biết vạn pháp trong thế gian này khởi hiện như thế nào, vạn pháp trong thế gian này tồn tại và hoại diệt như thế nào. Chỉ qua việc chúng ta nghiên cứu giáo lý và tư duy
để hiểu được bản chất của vạn pháp, thành trụ hại diệt như thế nào, và hiểu một cách đúng đắn vạn pháp trong thế gian khởi hiện và tồn tại và biến mất như thế nào, thì chúng ta mới có thể dùng những cái hiểu biết của mình vào việc công phu thiền định. Và chúng ta công phu thiền định về tánh không, công phu thiền định về bản chất của vạn pháp, thì việc công phu thiền định đó phải phụ thuộc vào việc văn và tư của chúng ta, tức là phụ thuộc vào việc chúng ta học giáo lý như thế nào và tư duy quán chiếu như thế nào để hiểu sâu sắc ý nghĩa của những điều mình đã học. Tóm lại như thầy nói sáng nay là 3 hoạt động mà một người tu cần phải làm, đó là văn, tư, tu. Chúng ta phải thực hành miên mật cùng đồng thời với nhau, và chỉ khi chúng ta thực hành miên mật cả văn, tư, tu như vậy thì chúng ta mới có hy vọng là mình phát triển được tâm xuất thế, hay là mình phát triển được hành xả ly, và khi đó chúng ta mới có nền tảng để tu những bước tu tiếp theo. A general way of understand of religion or religions, then religion is based on believing in things. So therefore, many religious traditions, they believe in this and that and the other. But Buddhism, we think, is a little different from other religions, because Buddhism is not only based on only believing, but based on reality. Therefore, it's different from other religions. And some believe in. Some people believe in things because they really understand something. But some other people, they believe in things because of their ignorance, probably, or superstitions. So, but Buddhism requires people to understand things first, and to understand, to know the view of Buddhism first, to understand the way it makes sort of judgment of phenomena, of things first, to know what really one is doing, what one is really believing in first, then practice or then follow. That is Buddhism. So a lot of people think that Buddhism is beyond of many religions. It's beyond religion. It's more like education, because it educates people and how to do things better, and how to be a better person, how to behave like good conduct. So therefore, the nature of Buddhism is not just a religion, but it's a high sort of level of education. Thầy nói rằng khi mà chúng ta nói về các tôn giáo trên thế giới thì có những cách hiểu về tôn giáo khác nhau. Có những tôn giáo trên thế giới họ dựa trên tôn giáo của họ dựa trên đức tin. Như vậy đức tin là quan trọng đối với họ, và đối với những truyền thống tôn giáo này thì người ta tin điều này và người ta tin điều kia. Đó là cái nền tảng cho tôn giáo của họ. Phật giáo khác hoàn toàn với các tôn giáo khác, bởi vì Phật giáo không chỉ dựa trên lòng tin
mà điều quan trọng hơn là Phật giáo dựa trên sự hiểu biết, dựa trên sự hiểu biết chân tánh của Thượng Đẳng. Và vì vậy cho nên Phật giáo hoàn toàn khác với các tôn giáo khác. Và vì vậy cho nên chúng ta phải hiểu rằng đối với người tu Phật giáo, điều quan trọng là chúng ta phải hiểu. Điều quan trọng là chúng ta phải hiểu. Còn nếu như chúng ta không hiểu mà chúng ta chỉ tin thôi, thì thầy nói rằng đó là cái loại lòng tin mù quáng, đó là vô minh và đó là mê tín. Vì vậy thầy nói rằng lòng tin phải đặt trên nền tảng của sự hiểu biết, hiểu rằng tại sao mình tin. Còn nếu thầy nói rằng có nhiều người tin nhưng mà không hiểu rằng tại sao mình tin, thì thầy nói rằng đó là vô minh. Tin mà thiếu sự hiểu biết là vô minh và mê tín. Tóm lại thầy nói rằng Phật giáo luôn luôn đòi hỏi người con Phật, luôn luôn đòi hỏi người tu hành trước hết là phải hiểu đã, trước hết là phải hiểu cái tri kiến của Phật giáo, trước hết là phải có kiến thức, có hiểu biết. Đó là điều quan trọng đầu tiên. Và khi mà chúng ta có kiến thức, có hiểu biết, thì chúng ta sẽ thấy rõ Phật giáo đã lý giải các hiện tượng trong vũ trụ như thế nào. Phật giáo đã lý giải vạn pháp trong thế gian này như thế nào. Và khi chúng ta có được cái sự hiểu biết đó, chúng ta hiểu được Phật giáo lý giải vạn pháp trong thế gian này như thế nào, mình hiểu giáo lý của Đức Phật rồi, khi đó chúng ta hãy có lòng tin, và khi đó chúng ta hãy nói rằng chúng ta là người theo Phật. Và thầy nói rằng nhiều người trên thế gian này đã tán thán Phật giáo và nói rằng Phật giáo là siêu vượt lên các tôn giáo khác, bởi vì Phật giáo không chỉ là một tôn giáo mà cao hơn thế nữa. Phật giáo là một nền giáo dục vĩ đại, và nền giáo dục vĩ đại đó đây là giáo lý của Đức Phật, dạy con người rất nhiều thứ. Giáo lý của Đức Phật dạy con người phải sống cuộc đời này như thế nào, dạy con người phải trở thành một người tốt như thế nào, dạy con người có những hành vi tốt đẹp như thế nào, vân vân. Vì vậy có thể nói rằng xét về bản chất, Phật giáo không phải là một tôn giáo, mà đích thực Phật giáo là một nền tảng giáo dục, một nền giáo dục ở cấp độ cao. During the time of Buddha Shakyamuni, the teachings he gave were very successful and very fruitful, very powerful, very blissful. And nowadays, Buddhism is losing its power and its fruition, because as the time passes, of course, the Buddha said that there are some times that Buddhism dies, or Buddhism goes down, or Buddhism loses its fruition, and this and that. So the time that Buddha mentioned many years ago is actually arriving. Still, people who are very diligently, faithfully, and correctly practicing Buddhism, they are able to receive a lot of benefit from their practice. They are able to tame their minds. They are able to sort of create peace in their mind and happiness in their mind. So Buddhism is still kind of active, but of course there are times, different times pass. Then of course
it's different ways of working with different people, and because people are like different mental faculties, and people are different at different diligence, and people have a different faith level or degrees degrees of faith and devotion. So therefore it's not like the time that Buddha's time. There are many arhats and many noble beings who were able to reach the result in a short time, few months, few weeks, by a few words, by a few teachings. But now it's different because of many things changed. Now we have to, I think, study more, and we have to practice more, and more like be more diligent and be more faithful, and take some more time. Thầy nói rằng vào thời của Đức Phật Thích Ca Mâu Ni, khi đó giáo huấn mà ngài trao truyền, giáo lý mà ngài trao truyền có sức mạnh vĩ đại và có năng lực gia trì gia hộ rất lớn lao. Tuy nhiên ngày nay đạo Phật đã mất dần sức mạnh của mình, bởi vì thời gian trôi qua, và kể từ khi Đức Phật viên tịch, kể từ khi Đức Phật nhập niết bàn cho tới nay, thời gian trôi qua và giáo lý của Đức Phật dần dần mất sức mạnh của mình. Và điều này Đức Phật cũng đã nói tới nhiều trong nhiều cuốn kinh, là rồi sẽ tới thời gian gọi là thời mạt Pháp, khi mà giáo lý của Đức Phật bắt đầu suy yếu. Tuy nhiên thầy nói rằng vào thời mạt Pháp ngày nay thì vẫn còn rất nhiều người có lòng tin nơi Đức Phật, có hành tinh tấn nỗ lực, và còn tiếp tục kiên định đi trên con đường đúng đắn mà Đức Phật đã chỉ ra cho chúng ta. Và thầy nói rằng những người đó vẫn còn có cơ duyên để thọ nhận được giáo lý Phật Đà và đưa giáo lý vào thực hành. Họ vẫn có khả năng để điều phục được tâm của mình, họ vẫn có khả năng để có thể đưa lại an bình cho tâm của mình, họ vẫn có khả năng để tạo được hạnh phúc an lạc trong tâm của mình nhờ thực hành lời Phật dạy. Như vậy ngày nay thầy nói rằng mặc dù vào thời mạt Pháp nhưng đạo Phật vẫn còn sức mạnh. Thời gian trôi qua và mọi vật đều thay đổi, và mọi thứ con người cũng thay đổi, và tâm con người cũng thay đổi. Vì vậy thầy nói rằng cách mà các đạo sư làm việc dạy dỗ đệ tử ngày nay cũng phải thay đổi. Thầy nói rằng do chúng sinh ngày nay căn cơ cũng rất khác nhau, hành tinh tấn cũng có rất là khác nhau, có nhiều cấp độ khác nhau, lòng tin cũng có khác, có nhiều cấp độ khác nhau, tâm trí thành trí tín cũng có nhiều cấp độ khác nhau. Kể từ thời Đức Phật nhập niết bàn thì vào đời của chúng ta là thời mạt Pháp, mọi thứ khác xa với thời của Đức Phật. Ở thời Đức Phật có rất nhiều đấng tôn quý, ở thời Đức Phật có rất nhiều vị đắc quả thánh như đắc A La Hán. Những vị đệ tử của Đức Phật vào thời đó có thể tu hành và đạt chứng ngộ, đạt quả thánh chỉ trong vài tháng, tu trong vài tháng, vài tuần, thậm chí là chỉ nghe một vài lời giáo huấn của Đức Phật là những vị đó đã có thể đạt chứng ngộ. Tuy nhiên thời của chúng ta rất khác xa với thời của Đức Phật. Vào thời của chúng ta, việc tu hành khó khăn hơn rất nhiều vì căn cơ của chúng ta không thể so được với căn cơ của đệ tử thời Đức Phật. Do đó thầy nói rằng bây giờ chúng ta phải tu nhiều hơn, phải cần cù siêng năng hơn, phải tinh tấn hơn,
và phải nỗ lực hơn rất nhiều, phải bỏ ra rất nhiều thời gian, nhiều thời gian hơn so với thời gian của các đệ tử thời Đức Phật. Thì khi đó chúng ta mới đạt được kết quả như mình mong muốn. Buddha has a countless compassion, a very great wisdom. So therefore Buddha has always a great way to benefit people. Therefore, even though these regeneration times, people are very busy, a lot of distractions, and very so much attachment and mental distractions. So therefore, people are pretty weak when it comes to Dharma practice. But because of the kindness of the Buddha and the wisdom of the Buddha, Buddha tries to find a better method to benefit people. So therefore Buddha sort of taught different levels of teachings and dharmas. And these degeneration times, very rough time, very difficult time, very bad times, Buddha also found these teachings of Vajrayana, which is much quicker and shorter path to a little easier because when the more people busy, then the not enough time, because the more busy and the more lazy, then the more one wastes their time. So Buddha taught this Tantrayana, which has a lot of method and which contains a lot of method and sort of simple compared to other traditions. Vajrayana is much simple, very short practices and very completed and very focused on important things. Thầy nói rằng Đức Phật có vô lượng là tâm bi của ngài bất khả tư nghị, và trí tuệ của Đức Phật như vậy, trí tuệ của ngài cũng là bất khả tư nghị, và vì vậy cho nên những cái cách mà Đức Phật làm lợi lạc chúng sinh có thể nói là vô lượng và bất khả tư nghị. Vào thời đại mạt Pháp ngày nay, chúng sinh rất là bận rộn, chúng sinh có rất nhiều phiền não, và tâm chúng sinh luôn luôn điên đảo và tán loạn. Vì vậy cho nên chúng sinh không có nhiều thời gian để dành cho việc thực hành pháp, không có nhiều thời gian để dành cho việc hành trì tu tập. Và vì tâm đại bi nhờ tâm đại bi của Đức Phật, nhờ đại trí tuệ của Đức Phật mà chúng ta có được những phương tiện thù thắng, những phương tiện có thể lợi lạc cho chúng sinh ở rất nhiều các trình độ căn cơ khác nhau. Đó là điều may mắn lớn của chúng ta. Thầy nói rằng vào thời đại của chúng ta là thời đại mạt Pháp, chúng sinh rất là bận rộn và không có nhiều thời gian, và chúng sinh cũng việc tu hành của chúng sinh như thầy nói
Cho nên Đức Phật đã cho truyền cho chúng ta giáo lý Kim Cương Thừa. Đây là pháp bảo cực kỳ thù thắng. Đây là pháp bảo cực kỳ thù thắng bởi vì giáo lý Kim Cương Thừa cho chúng ta một con đường nhanh hơn, ngắn hơn và ở một mức độ nào đó là dễ dàng hơn để có thể đạt tới thành tựu. Đó là đặc điểm rất tuyệt vời, rất là thù thắng của Kim Cương Thừa. Chúng ta cũng biết rằng con người vào thời đại mạt Pháp, con người vào cái thời đại hiện đại của chúng ta vô cùng là bận rộn, và khi họ vô cùng bận rộn như vậy thì họ sẽ tán tâm vào những công việc thế gian và trễ nải lười biếng việc tu hành, tức là họ uổng phí thời gian rất nhiều vào những việc không cần thiết, những việc vô bổ. Vì vậy Đức Phật với tâm đại bi của Ngài đã trao truyền cho chúng ta giáo lý Kim Cương Thừa, và đặc biệt giáo lý Kim Cương Thừa có đại phương tiện, tức là giáo lý Kim Cương Thừa có rất nhiều phương tiện, và đó là những phương tiện thù thắng để giúp chúng ta tu và có thể đạt kết quả nhanh hơn. Chúng ta có những bộ pháp thật là đơn giản, thật là ngắn gọn, nhưng mà đầy đủ, hoàn toàn đầy đủ và hoàn hảo, và pháp đó tập trung vào những điều trọng yếu nhất của một người tu. Đó là đặc điểm của giáo lý của pháp tu Kim Cương Thừa. But still, of course, the fundamental base for Buddhist path renunciation and compassion and wisdom. Those are very, very important. Therefore, people should focus on these important subjects. Because people sometimes just don't remember these important parts for the Dharma practice. Then probably just chanting or reciting and this and that, doing many activities, but not really improving so much. The reason is, of course, it's the lack of understanding, lack of the base foundation. So therefore, the Four Noble Truths, especially the truth of suffering, which is the nature of samsara. So understanding of samsara is the key, is very important. When we don't understand the nature of samsara, then of course we never think that samsara is something that we want to demand, to abandon. We always want to be in. Because of that, we are always in samsara. Of course, that's the main cause. We are creating more causes to be here, not over there, but here. But then our conduct, like Dharma conduct, why do we have this Dharma activities or Dharma practice? Then of course we must say, I want to liberate myself. I want to be free from samsara or suffering. But we are not really doing the thing correctly, because there is not understanding, not correct understanding. So in Sutrayanas, the foundation of Buddhism or Buddhist understanding is Four Noble Truths. And then, but it's a great teaching, very great
and large sort of subjects. So therefore, it's difficult to bring in one package and to practice. But then in Tantrayana, they teach, it teaches the preliminary practice, which means preliminary practice. And you have to practice these first, before your realization or before your actual thing. Then that makes a lot clear, more clear. And then what are those preliminary practices? It's exactly the same meaning what taught in the first Dharma wheel, the Four Noble Truths. Thầy nói rằng có ba cái nền tảng quan trọng để chúng ta tu đạo. Thứ nhất là hạnh xả ly, thứ hai là tâm đại bi, và thứ ba là trí tuệ. Thầy nói rằng ba cái nền tảng này là cực kỳ quan trọng đối với người tu. Đây là những cái chủ đề mà chúng ta phải tập trung vào khi chúng ta nghiên cứu giáo lý. Và thầy nói rằng có nhiều người tu hành và cũng rất là cố gắng, họ tụng chú, rồi họ tụng nghiên cứu, tụng các lời cầu nguyện vân vân. Tóm lại là họ cũng làm cái này hoặc là làm cái khác, họ cũng có rất là nhiều các hoạt động khác nhau. Tuy nhiên kết quả thì không được như ý. Và thầy nói rằng lý do tại sao mà họ cũng tụng chú, cũng tụng kinh, cũng tụng lời cầu nguyện vân vân, nhưng mà kết quả không được như ý, họ không tiến bộ ở trên con đường tu của mình, là vì họ không có cái hiểu đúng đắn. Và lý do tại sao họ không có cái hiểu đúng đắn là vì họ không có được ba cái nền tảng mà thầy vừa nêu ở trên, tức là hạnh xả ly, tâm đại bi và trí tuệ. Vì vậy thầy nói rằng Đức Phật trước hết khi mà ngài bắt đầu chuyển pháp luân, trao truyền giáo lý cho nhân gian, thì giáo lý đầu tiên mà ngài dạy đó là tứ diệu đế. Và trong tứ diệu đế tức là 4 chân lý cao cả, thì khổ đế tức là chân lý về bản chất đau khổ của luân hồi là quan trọng nhất, và đây chính là chìa khóa cho việc chúng ta hiểu bản chất của luân hồi. Bởi vì thầy nói rằng nếu mà chúng ta không hiểu được rằng bản chất của luân hồi là đau khổ thì chúng ta sẽ không có cái tâm mãnh liệt muốn rời bỏ luân hồi, muốn thoát khỏi luân hồi, mà chúng ta vẫn cứ tiếp tục bám luyến vào trần cảnh, vẫn tiếp tục bám luyến vào luân hồi, và như vậy thì chúng ta sẽ không bao giờ thoát ra được khỏi luân hồi, và thực sự chúng ta không bao giờ phát triển được hạnh xả ly. Vì vậy thầy nói rằng chúng ta chỉ tạo nên đau khổ cho mình, chúng ta chỉ tạo thêm tham luyến cho mình đối với luân hồi mà thôi, nhưng chúng ta không thực sự tu pháp Phật, và chúng ta không thực sự giải phóng mình khỏi luân hồi. Vì vậy thầy nói rằng làm người tu thì điều quan trọng là chúng ta phải thực hành, và chúng ta phải thực hành thì điều trước hết là chúng ta phải có khao khát mãnh liệt, đối với pháp, khao khát mãnh liệt đối với việc thoát khỏi luân hồi, đối với việc giải thoát cho mình khỏi đau khổ và khỏi luân hồi. Nếu chúng ta hiểu điều này đúng đắn thì đó là điều rất tốt, còn nếu chúng ta không hiểu được điều đó thì chúng ta không bao giờ có thể tiến bộ và chuyển sang những bước cao hơn trong việc thực hành pháp của mình. Như vậy thầy nói rằng trong giáo lý của kinh thừa, Đức Phật đã dạy bốn chân lý cao cả, tức là tứ diệu đế. Tuy nhiên trong truyền thống Hiển giáo, nếu các bạn muốn nghiên cứu tứ diệu đế thì đây là điều có thể nói rằng vô cùng khó khăn, bởi vì tứ diệu đế là một chủ đề rất bao la rộng lớn, và chúng ta phải cần rất nhiều thời gian để nghiên cứu thì mới có thể thấu suốt được tứ diệu đế. Tuy nhiên trong truyền thống mật thừa, trong truyền thống kinh cung thừa thì nhờ tâm từ bi của các bậc đạo sư, các ngài đã cô đúc tứ diệu đế vào bộ pháp gọi là môn đô, hay là vào bộ pháp pháp tu thiên yếu. Pháp tu thiên yếu môn đô trong truyền thống kinh cung thừa, trong truyền thống mật thừa là pháp tu mà cần phải có, pháp tu cần phải đi trước một cái pháp tu chính thức. Vì vậy trước khi vào bước
bước vào phần tu chính thức, chúng ta phải tu pháp môn đô hay là pháp tu tiên yếu. Và trong phần pháp tu tiên yếu đó thì 4 chân lý cao cả được cô đúc ở trong phần ngoại môn đô là phần đầu tiên của pháp tu tiên yếu. We human beings or people, only when we are suffering, then we feel something wrong of things, something wrong with me, something wrong with my people, something wrong with my place or whatever. And a lot of people say because something wrong with samsara. Samsara is naturally wrong and naturally suffering. Therefore, people have a lot of sufferings, a lot of troubles. But even we understand that samsara naturally is suffering, but most time we forget about this reality. And then even though we say we are practicing dharma, we are try to eliminate the karma to be in samsara, but most times we forget. Therefore, therefore, okay. Thầy nói rằng là con người của chúng ta đó, thì chúng ta cứ sống như vậy, nhưng mà ít nghĩ ngợi gì, nhưng mà chỉ khi nào mà có cái gì đó trục trặc xảy ra trong cuộc đời, khi đó thì chúng ta mới thực sự cảm nhận được là có cái gì không ổn, và khi đó thì chúng ta sẽ nói rằng có cái gì đấy không ổn đối với tôi, hay là có cái gì đấy không ổn đối với mọi người, hay là có cái gì đấy không ổn đối với cái nhà của tôi, cái nơi tôi ở, vân vân. Có thể là chỉ khi nào có cái gì đấy mà bất ổn, khi đó chúng ta mới suy nghĩ lại. Thì cũng như vậy, bây giờ chúng ta nói là có cái gì đó không ổn với luân hồi, thì cái gì không ổn đối với luân hồi, thầy nói rằng cái không ổn đối với luân hồi ấy, là luân hồi đương nhiên là đau khổ, bản chất của nó là đau khổ, đấy là cái bất ổn của luân hồi, đó là bản chất của luân hồi. Và thầy nói rằng mặc dù chúng ta biết chứ phải không, chúng ta biết là bản chất của luân hồi là đau khổ, chúng ta nghe nhiều rồi và chúng ta cũng có biết chứ phải không, nhưng mà cái tật lớn nhất của chúng ta là mình quên. Thầy nói rằng chúng ta quên, và thậm chí là chúng ta nói rằng chúng ta tu pháp, chúng ta tu pháp Phật, và chúng ta muốn đoạn diệt nghiệp chướng, chúng ta đoạn diệt nghiệp chướng, và chúng ta đoạn diệt luân hồi, tức là chúng ta giải thoát mình khỏi luân hồi. Nhưng mà thực ra là chúng ta nói như vậy nhưng mà lại quên luôn. Every Buddhist tradition accepts that renunciation is the main cause to be real Dharma practitioner. And renunciation is based on the understanding of the nature of samsara, suffering, understanding the suffering of samsara. But then, because we forget about this part, then of course we created more karma to attach to samsara. And there's not enough renunciation. So therefore our Dharma practice, our Dharma understanding is always pretty weak, not enough strength. Thầy nói rằng tất cả các truyền thống của Phật giáo
thì đều hoàn toàn đồng ý với nhau ở điểm là hành xả ly là cái nhân chính yếu. Hành xả ly là cái nhân chính yếu để khiến chúng ta có thể trở thành một người chân tu. Và thầy cũng nói rằng hành xả ly của chúng ta thì lại dựa trên cái sự hiểu biết sâu sắc về bản chất đau khổ của luân hồi. Tức là khi chúng ta hiểu được đau khổ của luân hồi thì chúng ta mới phát được cái tâm xả ly thật là mãnh liệt, là giải thoát khỏi đau khổ, là giải thoát cứu mình khỏi đau khổ, khỏi luân hồi đầy đau khổ. Tuy nhiên thầy nói rằng như thầy nói đã giảng phần trước, chúng ta có cái tật là hay quên, và khi chúng ta vì hay quên như vậy cho nên thay vì là đoạn diệt phiền não, đoạn diệt đau khổ thì chúng ta cứ tạo thêm nhiều tham luyến luân hồi và tạo thêm nhiều cái nhân duyên để mình cứ kẹt hoài hoài trong luân hồi và mình cứ lăn lóc trong luân hồi. Vì vậy thầy nói rằng cái hành xả ly của chúng ta hiện giờ thực ra mà nói là còn rất yếu. Cái hiểu của chúng ta về bản chất luân hồi, kể cả bản chất đau khổ của luân hồi cũng còn rất yếu. Vì vậy cho nên việc tu hành của chúng ta không có sức mạnh. The reason for us to forget about the problems in samsara and the nature of samsara, because we have already have so much very strong, very heavy attachment to samsara. Therefore, one mind of us says, maybe I don't want to be in samsara, but the other mind is saying, I want to be in samsara. And then we, because of that mind, the second kind of the mind, we do everything to extend our time in samsara, because we do things for the self. We think that self is here, self exists, because this is me, and I need this, I need that, I must have this. See now, since we put ourselves in the center and do everything for that self. So therefore, whatever we do is because of our attachment, because of ourself. So therefore, anything we do that really created more karma for us to maintain in samsara. Thầy nói rằng như thầy đã nói là cái tật lớn nhất của chúng ta là tật quên, tức là chúng ta quên về cái bản chất đau khổ của luân hồi, và mặc dầu chúng ta thực sự cũng muốn được giải thoát chứ không phải không, nhưng vì chúng ta quên cái bản chất đau khổ của luân hồi, cho nên chúng ta cứ tham luyến cái đủ các thứ ở trong luân hồi. Và như vậy đúng không? Thì chúng ta tự nhủ mình rằng tôi muốn thoát khỏi luân hồi, tôi không muốn bị kẹt trong luân hồi. Nhưng mặt khác thì chúng ta lại tự nhủ mình rằng tôi muốn cái này, tôi muốn cái nọ, và khi chúng ta muốn như vậy tức là thực sự chúng ta đang còn muốn ở lại trong luân hồi. Chúng ta đã kéo dài cái thời gian mà chúng ta phải lăn lóc trong luân hồi. Như vậy là trong chúng ta có hai cái tâm, một cái tâm thì muốn giải thoát, nhưng tâm thứ hai thì lôi chúng ta lại và kéo chúng ta và giữ chúng ta lâu trong luân hồi. Và lý do tại sao cái tâm thứ hai lôi kéo và chúng ta ở lại lâu trong luân hồi là bởi vì chính cái tâm này là tâm chấp ngã. Và khi chúng ta có tâm chấp ngã rồi thì bất cứ cái gì mà chúng ta làm thì chúng ta đều nghĩ đến cái lợi ích của bản thân mình, cái lợi ích ích kỷ của mình. Mình muốn rằng tất cả mọi thứ đều phải phục vụ cái mình thích, cái mình muốn. Và chúng ta nói rằng đây là tôi phải có cái này, rồi tôi phải có cái khác, vân vân. Và chúng ta đặt bản thân mình, đặt cá nhân mình vào trung tâm của vũ trụ, trung tâm của tất cả mọi thứ, và chúng ta muốn mọi thứ đều phải phục vụ cái ý muốn của mình.
Và vì vậy cho nên chúng ta ngày càng tạo thêm nhiều hơn và nhiều hơn cái sự tham luyến đối với tất cả mọi thứ trong thế gian, tất cả cái gì làm hài lòng và nuông chiều cái ngã của mình. Vì vậy thầy nói rằng thay vì chúng ta tu Phật, chúng ta tu đạo, thì mình đang tạo thêm nhiều nghiệp chướng, mình tạo thêm nhiều bất thiện nghiệp và tạo thêm nhiều nhân duyên để cho mình vẫn cứ lăn lóc trong luân hồi và mãi mãi cứ lăn lóc hoài trong luân hồi. As long as there is a attachment to the self and attachment to the things, there is samsara. Only when one is completely abandoned or eliminated attachment to the self, then it ends the samsara. Before that, the meaning of Dharma practice is always try to eliminate, eliminating attachment. And understanding that attachment is bad is very effective cause for us wanting to cut our attachment to the self. Therefore we need to really focus on one's mind, one's attachment, and try to work with our own minds. Otherwise, it's not really Dharma practice. Anything that creates more attachment, more jealousy, more proud, these are not really Dharma. This is a bad. This is not good. So therefore, to be smart, to be honest, we need to study real Dharma and genuine instructions. Và thầy nói rằng chừng nào mà chúng ta còn chấp vào cái ngã của mình, chừng nào mà chúng ta còn nghe theo cái ngã của mình, thì chừng đó chúng ta còn chưa thoát được khỏi luân hồi. Vì vậy thầy nói rằng nếu chúng ta muốn được giải thoát thì điều quan trọng nhất là mình phải diệt tâm chấp ngã. Điều quan trọng là chúng ta phải giảm bớt cái tâm tham luyến, cái tâm chấp bám chấp vào cái ngã của mình. Khi nào mà chấp ngã không còn thì khi đó luân hồi đạt tận. Còn bây giờ thầy nói rằng việc tu của chúng ta tất cả tự chung lại ở một điều tâm điểm quan trọng nhất, đó là tâm bám chấp vào ngã. Và thầy nói rằng khi mà chúng ta tư duy quán chiếu để hiểu được một cách sâu sắc rằng chấp ngã là rất tệ hại, nó là nguyên nhân của đau khổ, thì chính cái việc tư duy quán chiếu này là một cái nhân rất là hữu hiệu, một nhân rất là mạnh mẽ để giúp cho chúng ta có thể chặt đứt tâm chấp ngã. Vì vậy thầy nói rằng chúng ta nên cố gắng tư duy quán chiếu, và việc tu hành của chúng ta phải tập trung vào vấn đề đó, tức là tập trung vào việc chúng ta nhắc nhở bản thân mình về những cái tai hại của việc chúng ta nuông chiều bản thân mình, nuông chiều cái tâm chấp ngã. Còn thầy nói rằng chừng nào chúng ta còn nuông chiều tâm chấp ngã của mình thì bất cứ cái gì chúng ta làm, cho dù chúng ta nói rằng chúng ta đang tu hoặc chúng ta đang làm thật sự, thì thực ra bất cứ cái gì chúng ta làm đều chỉ tạo thêm nhiều tham luyến, nhiều tâm tham, nhiều tâm ganh ghen đố kỵ, nhiều tâm ngã mạn, sân hận, vân vân. Và những điều đó thực sự là rất tệ hại. Vì vậy thầy nói rằng đối với người tu của chúng ta cần phải thông minh và chúng ta cần phải trung thực để tu hành. Và như vậy thì điều quan trọng là chúng ta phải có sự hiểu biết và sâu sắc giáo lý, và có đưa giáo lý vào thực hành một cách chân thực.
the reality of attachment is never satisfied. And the reality of phenomena, the reality of objects or things cannot be held uh, onto forever. They will taken away from us, or we will leave them behind, or we will leave before those. So, therefore, we must try very hard to eliminate attachment, because that creates more problem, that brings a lot of problem, a lot of troubles, because a great sort of very large greedy can cause a lot of problem, can destroy happiness and peace and many positive things, many qualities of our conduct. Because a strong greedy is a cause for anyone to be very selfish person. A selfish person can be very aggressive and very sort of crooked and not honest, and this and that. It creates many bad about oneself. Thầy nói rằng bản chất của tâm tham là không bao giờ thỏa mãn, không bao giờ biết dừng lại. Tuy nhiên bản chất của vạn pháp thì lại là cái gì đó mà chúng ta không bao giờ có thể nắm giữ được, tức là bản chất của vạn pháp là vô thường, và chúng ta không có thể nào nắm giữ được chúng, mà chúng ta sẽ phải buộc phải để chúng lại đằng sau lưng. Chúng ta buộc phải để cho chúng tuân theo quy luật của vô thường. Vì vậy chúng ta càng tham luyến thì chúng ta càng nuôi tâm tham, nhưng vì vạn pháp là vô thường cho nên càng nuôi tâm tham thì chúng ta lại càng đau khổ, càng nuôi tâm tham thì chúng ta lại càng gây nhiều rắc rối cho chính bản thân mình, gây nhiều bất ổn cho chính bản thân mình. Và thầy nói rằng một khi mà cái tâm tham của chúng ta nó rất là mạnh thì nó chính là nhân để gây ra rất nhiều cái đau khổ khác. Bởi vì khi mà chúng ta có tâm tham và khi cái tâm tham của chúng ta quá mạnh thì nó sẽ hủy hoại sự an bình trong tâm của chúng ta, nó hủy hoại hạnh phúc của chúng ta, và nó hủy hoại tất cả những cái nhân tốt lành trong tâm của chúng ta và những cái nhân tốt lành trong cái hành động của chúng ta. Vì vậy thầy nói rằng tâm tham luyến, đặc biệt là những tâm tham luyến rất mạnh, chúng có thể gây ra rất nhiều điều phiền não. Vì tham lam mà con người có thể trở nên rất hung dữ, rất hung ác. Vì tham lam mà con người có thể làm những hành động rất bất thiện, con người có thể làm những hành động thiếu trung thực, và con người có thể thực hiện những hành động xấu ác. Vì vậy thầy nói rằng càng nhiều tâm tham thì chúng ta lại càng bám luyến hơn nữa vào cái ngã của mình, và vì vậy cho nên chúng ta lại càng tạo thêm nhân duyên để chìm trong đau khổ của luân hồi. Strong attachment to the self is a very bad cause to destroy compassion or kindness, because that strong greed is a very powerful cause to be selfish and to have a very strong attachment to the self. So therefore, we are not able to see other beings are very important, because of our attachment to the self, we see one self is the most important, and those who are
very close to the self, to one, are important, but the rest of the people, the rest of other beings are less important or not important at all. So that power of that emotion, that negative emotion, eliminates our opportunity to develop bodhicitta or compassion. So therefore, to develop bodhicitta compassion, one must work with one's mind and try to fix ego, try to fix one self attachment. Thầy nói rằng cái tâm chấp ngã, cái tâm tham luyến với cái ngã của mình là cái nhân rất là tệ hại và nó hủy diệt tất cả những điều mà tốt đẹp ở trong chúng ta. Bởi vì khi chúng ta có cái tâm tham rất là mạnh thì khi đó nó sẽ khiến cho chúng ta trở nên một người cực kỳ ích kỷ, và khi chúng ta là một người rất tham lam và một người cực kỳ ích kỷ như vậy thì chúng ta sẽ không có khả năng để nhìn thấy rằng những người khác là quan trọng. Khi chúng ta đã rất ích kỷ như vậy, khi chúng ta đã nuôi một cái tham luyến mạnh mẽ như vậy thì chúng ta sẽ luôn luôn muốn mình là quan trọng nhất và luôn luôn thực sự thấy mình là quan trọng nhất, và chúng ta chỉ thấy mình là quan trọng nhất, hoặc là những người nào có kết nối với mình cũng quan trọng, còn những người khác thì kém quan trọng hơn hoặc là không quan trọng chút nào cả. Vì vậy thầy nói rằng cái tâm ích kỷ hay cái tâm chấp ngã nó hủy diệt rất nhiều hạt giống tốt lành trong chúng ta, và nó khiến cho chúng ta không bao giờ có thể phát triển được, không bao giờ có thể phát khởi được tâm Bồ đề, không bao giờ có thể phát khởi được lòng bi mẫn. Vì vậy thầy nói rằng nếu như chúng ta muốn có tâm Bồ đề, nếu như chúng ta muốn có lòng bi mẫn thì chúng ta phải làm việc với tâm của mình, phải điều phục cái tâm của mình và phải sửa ngay cái tâm ích kỷ của mình. Bởi vì khi mình nuôi dưỡng cái tâm ích kỷ như vậy thì không hạt giống bồ đề nào có thể nảy nở được. Someone who is like Avalokiteshvara, who sees the absence of self-attachment and fixed that negativity, that negative emotion, and develop bodhicitta. So he became Avalokiteshvara. He became the Lord of the world. And as we are from the beginningless, we practiced attachment. so we are successful in being very selfish person, and we are loser. Actually, we become a very big loser, and we are not able to protect others. Not only protect others, we sometimes cannot protect oneself. We are protecting oneself from maybe hunger, and thirsty, and cold, and hot. We try to protect oneself. When hungry, drink something, right? Eat something. When cold, put something on. That's much about it. But after this life, when going through the different situations of the pardos, when taking rebirth in the different realms, do we have any power to protect oneself? Not really. I don't think so. So therefore, that attachment is the main cause to make us very weak. And that wisdom, that compassion, that against attachment is the power, like Avalokiteshvara has.
to be the Lord of the world. Thầy nói rằng chúng ta hãy nhìn vào Đức Quán Thế Âm và Ngài cũng như chúng ta khi còn trên con đường tu tập, Ngài cũng có tâm chấp ngã, tâm ích kỷ, nhưng mà Ngài đã nhận ra cái tâm chấp ngã của mình và Ngài cố gắng điều phục nó và Ngài điều phục nó, cho nên Ngài đã phát khởi được tâm từ bi, Ngài đã phát khởi được Bồ Đề tâm và Ngài tu hành cuối cùng trở thành Đức Avalokiteshvara, Đức Quán Thế Âm. Ngài trở thành vị giáo chủ của thế giới này, bậc thầy của thế giới này. Thầy nói rằng còn chúng ta từ thời vô thủy đến nay chúng ta cũng thực hành, nhưng mà chúng ta thực hành hành ích kỷ. Vì vậy cho đến bây giờ, cho đến ngày nay chúng ta vẫn còn là kẻ thất bại, chúng ta là một kẻ thất bại lớn. Vì vậy thầy nói rằng điều quan trọng là chúng ta phải cố gắng tu hành để được như Đức Quán Thế Âm. Còn ngày nay chúng ta hoàn toàn là người bất lực và yếu đuối, hoàn toàn bất lực, yếu đuối, cần phải có sự che chở của Đức Quán Thế Âm. Và thầy nói rằng vì chúng ta bất hạnh và yếu đuối cho nên chúng ta không che chở cho bản thân mình và cũng không che chở cho người khác. Thầy nói rằng chúng ta không che chở cho bản thân mình bởi vì nhìn cách nhỏ hẹp để chúng ta cũng có thể làm một chút gì đó để che chở cho bản thân mình, như là che chở cho mình khỏi đói, khỏi khát, hoặc khỏi cái lạnh, hoặc khỏi cái nóng. Tuy nhiên khi chúng ta đói thì chúng ta ăn, khi chúng ta khát chúng ta uống, khi mình bị lạnh thì mình mặc quần áo lên thêm, vân vân. Chúng ta cũng có thể làm một chút ít việc nào đó để che chở cho bản thân mình. Tuy nhiên xét về lâu về dài thì chúng ta hoàn toàn bất lực và không có thể che chở được cho bản thân mình, bởi vì thử nghĩ về việc chúng ta đi về đâu sau khi chúng ta chết thì chúng ta cũng biết rằng chúng ta không thể biết được rằng chúng ta sẽ đi về đâu khi chúng ta chết. Và nếu chúng ta thực sự không chịu tu hành, không thực sự phát khởi Bồ Đề tâm và tu được hành từ bi thì chắc chắn là sau khi chúng ta chết chúng ta sẽ còn phải trải qua rất nhiều kiếp nữa, và đó là những kiếp rất đau khổ. Vì vậy thầy nói rằng chúng ta phải nhớ rằng cái tâm chấp ngã là cái nguyên nhân chính yếu khiến chúng ta trở nên yếu đuối và khiến cho chúng ta trở nên bất lực. Và chính tâm đại bi và chính cái đại trí và đại bi của Đức Avalokiteshvara chính là sức mạnh của Ngài. Như vậy cội nguồn của Đức Quán Thế Âm, cội nguồn sức mạnh của Đức Quán Thế Âm là tâm đại bi, là trí tuệ vĩ đại của Ngài. Và vì vậy cho nên Ngài là bậc thầy của chúng ta, Ngài là bậc gia hộ, hoặc là bậc che chở vĩ đại cho chúng ta, cho nhân gian. We are fortunate enough to be a human being and to have many pleasures, many possessions, and that because we have many pleasures, so we can enjoy. So at least we have food to eat, not only food but good food, and we have place to stay, and we have clothes to wear. That's something we should appreciate. Not only the things, but oneself, that we did something good in the past. Because of the result of that merit, we are able to enjoy good things here. Of course, we see a lot of people in this human realm, in our the world. Many people die from starvation. They cannot protect themselves from being hungry or thirsty, but they have to face the starvation and die. Nothing can do. So
There's always something to do with karma and merit to one's situation. One's situation. People have different situations. People are at different sort of levels of situations due to their karma. Due to their karma. Even though we are lucky enough, we are fortunate enough to enjoy these pleasures, but if we don't understand why this happens, why we are lucky, then we may destroy everything and we may lose everything, and we will face a lot of difficulties and darkness. Thầy nói rằng hiện giờ chúng ta rất may mắn là mình được sinh làm người, và không những mà chúng ta được sinh làm người mà chúng ta còn có rất nhiều phước báu khác nhau, có nhiều cái duyên rất tốt lành để mình có thể sống cuộc đời an bình. Ví dụ như chúng ta có thực phẩm để ăn, để duy trì mạng sống của mình, chúng ta cũng có một cái nơi để ở, rồi chúng ta có quần áo để mặc, vân vân. Chúng ta có nhiều thứ mà phục vụ cho cái nhu cầu thiết yếu của mình. Tuy nhiên, thầy nói rằng chúng ta không thực sự biết trân quý những cái phước báu mà mình đang được hưởng, và chúng ta không biết rằng những cái phước báu mà chúng ta đang được hưởng như vậy thực sự là nhờ những cái mà chúng ta đã từng có tích lũy nhiều công đức và phước báu trong quá khứ, cho nên ngày nay chúng ta mới có được cái nhân duyên thù thắng như vậy. Và chúng ta cũng hiểu được rằng còn rất nhiều người khác trong thế giới loài người của chúng ta thôi, họ không có đủ thực phẩm để ăn, để duy trì mạng sống, họ không có đủ nước uống, và họ phải chỉ còn cách là phải chịu, chấp nhận, để cam chịu những đau khổ đó, và họ không có cách gì để có thể chạy trốn những đau khổ đó, không có cách gì để thay đổi cái thân phận của mình. Họ phải chấp nhận việc đói, việc khát và việc và cái chết. Vì vậy thầy nói rằng thực sự chúng ta phải hiểu rằng những cái phước báu chúng ta có được cũng là nghiệp, mà những cái bất hạnh mà những chúng sinh khác phải đối mặt cũng là nghiệp. Tất cả đều là do nghiệp và tất cả đều là do công đức mà chúng ta đã tạo trong quá khứ. Thầy nói rằng chúng ta phải hiểu rằng chúng sinh trên thế giới này hoàn cảnh rất là khác nhau, trình độ và căn cơ cũng rất là khác nhau, thì tất cả những cái đó đều là tự chung để một chữ là nghiệp, và do nghiệp của chúng sinh khác nhau, quả báo khác nhau, cho nên chúng ta may mắn hoặc là bất hạnh cũng rất khác nhau. Và thầy nói rằng hiện giờ chúng ta có được thân người quý báu, và hiện giờ chúng ta có được cái cơ duyên rất may mắn để hưởng cuộc sống tốt lành, cuộc sống đầy đủ, không thiếu thốn, cuộc sống an bình. Tuy nhiên chúng ta có thể trở thành một kẻ thất bại, và chúng ta có thể trở thành kẻ mất mát rất nhiều, và chúng ta có thể sẽ phải chịu những cuộc sống, những kiếp sống mai sau, để chịu rất nhiều đau khổ và thiếu thốn nếu như chúng ta không lợi dụng, chúng ta không tranh thủ cơ hội may mắn này để làm một điều gì đó thay đổi cuộc sống của mình. That attachment to the self is dangerous. Dangerous to others and dangerous to oneself. Because that strong attachment can make one harmful, aggressive to others. Most people, or generally people,
think someone who is aggressive means someone who kills a human being or something. But being harmful is easy. Is easy because, for example, we see we are afraid of mosquitoes sometimes because they are harmful, because they can bite you and they can transfer some disease on you. Therefore, they are harmful. Because of that, people are afraid of them. And then, of course, we attack them, we kill them. So the mosquitoes think the human beings are very harmful. So, of course, being harmful is easy. You don't have to be harmful to only human beings, but other beings. As long as other beings accept, oh, that guy, this woman, they are very harmful, then you are harmful. Of course, you have to accept that. Because we are harmful because I harm them. I attack them. I may kill them. I don't like them. So the main cause for us to be harmful is the self-attachment, right? And dislike others. When you love oneself too much, then you start have the mind to dislike this and that. That unbalance in the mind, that dualistic thoughts in the mind. Something is very good, something is very important, and something is very bad, and someone is very bad, then that is the main cause to bring problems into each other, to bring problems onto yourself, and you also bring harmful things to others. So therefore, compassion, real compassion, is a sort of very equal, very fair motivation and mind towards every being. Thầy nói rằng cái việc mà chúng ta tham luyến hay là cái tâm chấp ngã của chúng ta nó rất là nguy hiểm. Lý do mà tâm chấp ngã của chúng ta nguy hiểm là bởi vì nó sẽ gây ra những điều có hại cho những người khác, và nó cũng gây ra những điều có hại cho chính bản thân chúng ta. Bởi vì khi chúng ta mà có cái tâm tham luyến với cái ngã của mình, khi chúng ta có cái tâm chấp ngã, thì chúng ta rất có thể sẽ có những hành động mà gây hại cho những người khác, hoặc chúng ta có thể có những hành động mà gây hại cho những chúng sinh khác, và bản thân chúng ta cũng không ý thức được rằng đó là những điều chính thực sự bản chất của nó là hãm hại những chúng sinh khác. Ví dụ như thầy nói rằng chúng ta lấy một cái ví dụ đơn giản thôi, là cái việc sát sanh chẳng hạn, thì thầy có thể nói rằng nếu chúng ta chỉ quán chiếu được việc là sát sanh thôi, thì chúng ta có thể thấy rằng làm hại người khác hay hãm hại chúng sinh khác không phải là điều khó khăn. Chúng ta có thể vi phạm cái giới đó một cách dễ dàng. Chẳng hạn như khi chúng ta thấy những con muỗi, và chúng ta biết rằng muỗi thì hay gây hại và chúng có thể truyền bệnh cho mình, và chúng cũng làm cho chúng ta khó khăn, nó đốt chúng ta, tấn công chúng ta, thì chúng ta sẽ không thích con muỗi. Vì vậy cho nên khi mà chúng ta bị muỗi đốt thì cái phản ứng của chúng ta là gì? Phản ứng của chúng ta là mình phải giết nó đi, đơn giản là như vậy. Và khi chúng ta giết những con muỗi như vậy, vì nó làm hại cho chúng ta, thì chúng ta cũng đã làm hại những con muỗi đó, tức là chúng ta đã phạm vào giới sát sanh, và chúng ta cũng phạm cái giới là không hãm hại chúng sinh khác. Như vậy chúng ta thấy rằng cái nguyên nhân mà chúng ta tấn công những chúng sinh khác đôi khi nó rất là nhỏ bé, nó rất là đơn giản. Nhưng nếu chúng ta không quán chiếu một cách đầy đủ thì chúng ta cũng có thể phạm cái giới đó, và chúng ta có thể làm những ác hạnh kiểu như vậy, tức là chúng ta hãm hại chúng sinh khác. Và thầy nói rằng
nếu như trong chúng ta vẫn nuôi cái tâm chấp ngã, tức là chúng ta luôn luôn phản ứng với những cái gì mà mình không thích, là những cái gì mà mình nghĩ rằng có hại cho cái ngã của mình, thì như vậy chúng ta sẽ không bao giờ dừng cái việc là làm hại những người khác hoặc làm hại những chúng sinh khác. Và như vậy chúng ta vì nuôi tâm chấp ngã cho nên chúng ta luôn luôn có lối suy nghĩ nhị nguyên rằng cái này là tốt cho tôi và cái kia là không tốt cho tôi, và khi cái gì mà không tốt cho tôi thì cái phản ứng của tôi là tấn công, là giáng trả trở lại, và chúng ta tấn công chúng sinh khác, và chúng ta trả đũa, chúng ta đánh, chúng ta giết những chúng sinh khác bởi vì chúng là không tốt và chúng là có hại của chúng ta, và như vậy là chúng ta đã phạm vào giới sát sinh, và như vậy cũng là chúng ta đã phạm vào cái việc chúng ta cái lời nguyện là chúng ta phát triển hạnh từ bi. Vì vậy thầy nói rằng một cái tâm từ bi đích thực là một tâm mà luôn luôn bình đẳng, một tâm mà luôn luôn bình đẳng, luôn luôn công bằng khi chúng ta đối xử với tất cả mọi chúng sinh khác. Mọi chúng sinh chúng ta đều có tâm bình đẳng như nhau, không có sự phân biệt. So true wish, genuine wish, strong wish for oneself to be like our Lokiteshvara, great Bodhisattva, and to be like him, to be very beneficial to all sentient beings, we practice Avalokiteshvara and chant the mantra. Thầy nói rằng như vậy chúng ta phát khởi một ước muốn chân thành, chúng ta phát khởi ước muốn chân thành là chúng ta sẽ tu hành pháp Avalokiteshvara, pháp của Đức Quán Thế Âm, để trở thành một vị đại Bồ Tát giống như ngài, và chúng ta sẽ có tất cả những phẩm tánh giống như ngài để làm lợi lạc cho tất cả mọi hữu tình chúng sinh. Chúng ta sẽ tu pháp Quán Thế Âm và chúng ta sẽ tụng chú Quán Thế Âm. So, since we try to practice Avalokiteshvara, and the recitation of the mantra of Avalokiteshvara is important, but even more important is to understand his qualities of the mind, like his great compassion and bodhicitta. So therefore, the importance of practice of Avalokiteshvara is mainly about development of compassion. Thầy nói rằng chúng ta thực hành pháp mà Quán Thế Âm, pháp Avalokiteshvara, và chúng ta trì tụng minh chú của Đức Avalokiteshvara. Điều đó rất cần thiết, rất quan trọng. Tuy nhiên thầy nói rằng việc chúng ta hiểu được các phẩm tánh trí tuệ, các phẩm tánh tâm của Đức Avalokiteshvara, chúng ta hiểu được tâm đại bi của ngài, chúng ta hiểu được vô đế tâm của ngài, điều đó là điều còn quan trọng hơn nữa. Vì vậy thầy nói rằng khi chúng ta tu pháp Avalokiteshvara, tu pháp Quán Thế Âm, thì thầy nói rằng điều quan trọng là chúng ta phải làm sao để có thể trưởng dưỡng được tâm từ bi và làm sao có thể phát khởi vô đế tâm. And it's really very important or very kind or nice to think of the compassion of Avalokiteshvara, because only thinking the qualities of compassion and the qualities of Avalokiteshvara, there is a chance to practice, to learn from, to develop the same quality as Avalokiteshvara
if never thinks about Avalokiteshvara or the qualities of compassion, never develops the mind qualities. So therefore it is important to think and to wish for oneself to be like Avalokiteshvara, who is a great compassionate person and great protector of all sentient beings from samsara. Thầy nói rằng bởi vì cho nên là cái điều là rất quan trọng là chúng ta phải nghĩ tưởng tới các phẩm chất tâm của Đức Avalokiteshvara, nghĩ tưởng tới các phẩm tánh giác ngộ của Ngài, và đặc biệt là nghĩ tưởng tới hạnh từ bi của Ngài, tới tâm đại bi của Ngài. Và thầy nói rằng chính khi chúng ta nghĩ tới tâm đại bi của Đức Quán Thế Âm là lúc mà tâm ta sẽ thanh tịnh, và lúc mà tâm ta có thể phát khởi được từ bi đối với các chúng sinh khác. Vì vậy cho nên thầy nói rằng việc nghĩ tưởng tới các phẩm tánh bất khả tư nghị của Ngài là điều rất khó khăn. Và thầy nói rằng nếu chúng ta không thường xuyên nghĩ tưởng tới tâm đại bi của Đức Quán Thế Âm, nếu chúng ta không hiểu được sâu sắc giá trị của tâm đại bi, nếu chúng ta không có ước muốn mãnh liệt tu hành từ bi như Đức Quán Thế Âm, thì chúng ta sẽ không bao giờ có thể phát triển được tâm từ và tâm bi. Vì vậy thầy nói rằng tu pháp Quán Thế Âm thì điều quan trọng là chúng ta phải có nuôi được ước nguyện mãnh liệt, có được tâm đại từ, tâm đại bi như Đức Quán Thế Âm, đấng đại từ đại bi đối với hết thảy hữu tình chúng sinh, bậc che chở cho hết thảy hữu tình chúng sinh thoát khỏi đau khổ của luân hồi. I mentioned this morning that Buddhism is not based on only believing, but it based on understanding of reality of things, reality of phenomena. So, of course, devotion, faith, they are very important quality to be Dharma practitioner. But to be faithful or to be very devoted into Buddhism, we have to understand why, the reason why to be faithful, to be devoted. That's very important. And Buddhism is not only believing in things, but it's more unification of compassion and emptiness. So therefore, being Buddhist person has to have a lot of knowledge and wisdom. Thầy nói rằng ở phần giảng trước, thầy đã nhấn mạnh với chúng ta rằng đạo Phật không phải là một tôn giáo chỉ dựa vào lòng tin, và đạo Phật là một tôn giáo đặt trên nền tảng của sự hiểu biết, đó là sự hiểu biết chân tánh của thực tại, sự hiểu biết chân tánh của vạn pháp. Và vì vậy thầy nói rằng mặc dầu lòng tin, tâm trí thành trí tín là những phẩm chất rất quan trọng, nhưng mà nếu chúng ta muốn là một hành giả thành công, hành giả thành tựu trên con đường tu, thì lòng tin, tâm trí thành trí tín thôi cũng chưa đủ. Chúng ta phải hiểu tại sao mà chúng ta phải có lòng tin, tại sao chúng ta phải có tâm trí thành trí tín, và chúng ta phải hiểu rằng đạo Phật không chỉ đòi hỏi của chúng ta lòng tin mà thôi, mà vượt lên trên cả lòng tin, đạo Phật đòi hỏi chúng ta phải hợp nhất từ bi và trí tuệ tánh không, tâm đại bi và trí tuệ tánh không. Đạo Phật là sự hợp nhất của tâm đại bi và trí tuệ tánh không. Và khi chúng ta hiểu được như vậy, thì chúng ta có khả năng để có thể phát triển vừa tâm đại bi vừa trí tuệ tánh không. So therefore, teaching about Buddhism means teaching wisdom
and method and wisdom. That's real teaching about Buddhism. And then today, the session, afternoon session is finished, and there's one more day tomorrow that we can also talk about these things. And today, may you have a pleasant evening. Thầy nói rằng như vậy chúng ta phải hiểu rằng giáo lý của đạo Phật bao gồm có hai phần. Phần thứ nhất là phương tiện và phần thứ hai là trí tuệ. Đó chính là giáo lý đầy đủ của đạo Phật. Và thầy nói rằng cái phần buổi chiều hôm nay, phần giảng pháp buổi chiều hôm nay đã kết thúc, và ngày mai chúng ta sẽ có một ngày giảng pháp nữa. Và thầy nói rằng ngày mai chúng ta sẽ thảo luận những vấn đề này, tức là hai phần của đạo Phật mà thầy vừa mới nói